Có những công ty đã chết từ lâu, chỉ là hệ thống ngân hàng chưa chịu chôn. Bạn bước ra đường thấy tòa nhà văn phòng sáng đèn, nhãn hiệu lâu đời quảng cáo ngập ngã tư và tưởng kinh tế đang phục hồi. Thực ra đằng sau lớp kính bóng lộn đó là bầy xác sống, thu hút máu, cướp tiền lương và tước đoạt cơ hội tăng trưởng của đất nước, không chỉ là lạm phát. Kẻ thù tàn nhẫn nhất, trớ trêu thay, lại là những doanh nghiệp đáng lẽ đã sập tiệm, phá sản nát thịt từ lâu, nhưng vẫn được hệ thống cắm ống thở để lay lắt bấu víu nửa mạng sống. Chào mừng bạn trở lại với Tài Kinh Thương Chiến. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc trần một vở kịch vĩ mô đầy mùi mục ruỗng mang tên Zombie Companies, doanh nghiệp, xác sống, và xem thử vì sao lòng nhân đạo giả tạo của hệ thống tài chính lại đang giết dần giết mòn những kẻ làm ăn chân chính nhất. Thế nào là một xác sống trên thương trường? Đây không phải là dạng startup thua lỗ vì mải chạy theo tầm nhìn tăng trưởng. Xác sống là những con khủng long trưởng thành, tồn tại đã lâu nhưng nhiều năm liền, toàn bộ lợi nhuận vã mồ hôi hột, gom lại không lấp nổi mặt bằng tiền lãi vay. Nghe lọt lỗ tai nhé, không đủ sức trả lãi, nói gì nợ gốc. Chúng cạn kiệt năng lực sinh lời từ lâu. Tồn tại không để sáng tạo hay mở rộng, mà chỉ là một việc nhục nhã, vay nợ mới cấn nợ cũ. Máy móc rệu rã, nhưng cứ ngửa cổ chễm trệ, giành giật cạn kiệt oxy của thiên hạ. Quy luật thị trường tự do dĩ nhiên rất dứt khoát. Thuyết Darwin kinh tế học vốn cực kỳ hà khắc. Anh yếu kém, thua lỗ triền miên thì bắt buộc phải phá sản để dọn tài nguyên cho kẻ đột phá hơn. Lý thuyết sách vở là vậy. Thế thì vì sao hàng vạn công ty tàn tạ trên thế giới vẫn không chịu an nghỉ dưới mồ? Kẻ nào đang cố tình cúng bái gọi hồn? Thủ phạm số 1, đó là kỷ nguyên của tiền rẻ và nỗi sợ hãi. Từ sau đại khủng hoảng 2008, hệ thống tài chính toàn cầu thi nhau bơm ngập ngụa cái dòng tiền rẻ mạt. Lãi suất ép xuống sát mặt đất. Tiền rẻ đến mức đi vay dễ hệt như ra ngõ mua chai nước tương. Nhờ vơ vét cái bình oxy khổng lồ ấy, lũ thây ma mới dựng lại được trò đảo nợ. Kẹt vốn đóng lãi á? Cứ ký giấy vay tiếp khoản nợ mới giá bèo dạt để lấp đắp kỳ cũ. Ung thư xương tủy giai đoạn cuối lùng hoác nhưng được che đậy bằng một miếng dính băng cá nhân. Trơ trẽn hơn, kẻ cầm van oxy chính là ngân hàng. Bạn nghĩ họ muốn thu nợ? Chẳng bao giờ. Nếu siết nợ ép phá sản, hàng nghìn tỷ lập tức hóa thành nợ xấu. Bảng cân đối lùng toang hoác, cổ phiếu cắm đầu, thà thông đồng làm ngơ. Kinh tế học gọi trò này là extend and pretend, gia hạn nợ và vờ như mọi thứ vẫn ổn. Tao cho sống kiếp thực vật, cấm mày lăn ra chết sắp mặt tao. Đôi bên kề vai lách qua tai mắt cổ đông chót lọt. Nhưng hệ lụy đằng sau, máu mù của toàn xã hội phải gánh chịu. Trong tự nhiên, để một đàn xác sống đi lại, nó phải ăn tươi nuốt sống người thịt. Thị trường tài chính cũng khát máu tương tự. Thứ nhất, lũ xác sống bóp nghẹt vốn. Khi mọi tàn dư tiền bạc bị ghim vào duy trì mạng lưới thở oxy cho chúng, doanh nghiệp trẻ khỏe sẽ lâm vào cảnh đói vốn và ép phải ngửa tay vay với mức lãi cắt cổ hơn rất nhiều. Thứ hai, chúng trực tiếp cướp tiền lương của bạn. Việc kinh doanh đã không có bất cứ đột phá lợi nhuận nào, thì dĩ nhiên lấy đâu ra ngân sách tăng lương. Nó sẽ dìm lương nhân sự xuống kịch sàn để gồng trả nợ, giữ khư khư bạn mòn mỏi thanh xuân trong một khối kiến trúc thối rữa từ xương tủy. Thứ ba, đòn phá hủy cạnh tranh kinh tởm. Dù bạn khởi nghiệp ưu tú đến mấy, cũng vẫn thất bại ê chề. Vì sao? Vì gã khổng lồ rỗng ruột đối thủ lại đang được hệ thống nhét ống bơm máu nhân tạo. Bạn thì trắng tay đi bụi, còn xác ướp nghìn năm tuổi lụ khụ đoạt cúp vinh danh. Mầm sống châm nở đã bị bóp nghẹt dưới bóng râm của một thân gỗ, chết khô không chịu đổ. Nhưng gió đang lật ngược, trò bịp bợm lịch sử đến hồi hạ màn. Lạm phát bung bét, các ngân hàng trung ương rúng động, phanh gấp máy in tiền, kéo ngược lãi suất lên kịch trời. Dòng tiền rẻ bị ngắt cây rụp. Thủy triều rút sạch, người ta mới tá hỏa soi dọi nguyên hình bầy quái vật thoi thóp. Lũ xác sống dãy đành đạch dưới bùn cạn vì hết đường vay mượn. Lãi chỉ nhỉnh lên vài phần trăm, đã cầm chắc chiếc cưa máy xén, đứt cuống họng chủng loài lươn lẹo này. Đó là lý do bạn đang chứng kiến sự tuyệt vọng bốc mùi khắp thị trường. Sự phục hồi kinh tế hiện tại, nó như bước vấp trên những khúc xương mục. Rút ra được gì ở đây trong đầu tư tài chính và phân bổ sự nghiệp? Chân lý muôn đời. Đừng choáng ngợp bởi bảng hiệu thế kỷ hay sáo ngữ của ban quản trị. Hãy nhìn chừng chừng vào tấm gương linh hồn doanh nghiệp, dòng tiền tự do. Công ty có đói kém, nhưng nếu cứ mãi không đẻ ra tiền cốt lõi, chỉ há miệng khất nợ gối đầu,
thì đích thực là đống rác ướp muối sinh hàn. Đừng nhắm mắt vớ vội một cổ phiếu lao dốc sâu rồi huyễn hoặc về một cú hời lịch sử. Nhảy vào bắt đáy, coi chừng ôm chúng mớ đinh quan tài. Rẻ tuyệt đối không có nghĩa là ngón, và dáng duy trì nhịp tim sống dài nhách không bao giờ đồng nghĩa với việc đang sống khỏe. Tài Kinh Thương Chiến, hẹn gặp bạn ở chiến trường kế tiếp.